Cùng bạn đọc sách xin chào các bạn và các em. Các bạn và các em thân mến, Chế Lan Viên là một nhà thơ nổi tiếng của Việt Nam. Ông sinh ngày 20 tháng 10 năm 1920 tại xã Cam An, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị và mất ngày 19 tháng 6 năm 1989 tại thành phố Hồ Chí Minh. Tên khai sinh của ông là Phan Ngọc Hoan. Ông lớn lên và đi học ở Quy Nhơn, đỗ bằng Thành Trung thì thôi học, đi dạy từ kiếm sống. Ông bắt đầu làm thơ từ năm 12-13 tuổi. Năm 17 tuổi, với bút danh Chế Lan Viên, ông xuất bản tập thơ đầu tay nhan đề Điêu Tàn và trở nên nổi tiếng trong phong trào thơ mới. Chế Lan Viên là một trong những tên tuổi hàng đầu của nền văn học Việt Nam thế kỷ 20. Ông đã được truy tặng Giải thưởng Hồ Chí Minh về văn học nghệ thuật năm 1996. Trong góc thiếu nhi hôm nay, cùng bạn đọc sách trân trọng giới thiệu bài thơ Con Cò của Chế Lan Viên. Bài thơ Con Cò được sáng tác năm 1962. Tác phẩm được in trong tập Hoa Ngày Thường, Chim Báo Bão, xuất bản năm 1967. Bài thơ Con Cò ca ngợi tấm lòng và tình yêu thương của người mẹ dành cho con qua lời ru. Tình yêu và lời ru ấy sẽ đi suốt cuộc đời, dù mai này con lớn khôn. Con dù lớn vẫn là con của mẹ, đi hết đời lòng mẹ vẫn theo con. Sau đây xin mời các bạn và các em cùng lắng nghe. Con còn bế trên tay, con chưa biết con cò, nhưng trong lời mẹ hát có cánh cò đang bay. Con cò bay la, con cò bay lạ, con cò cổng phủ, con cò đồng đăng. Cò một mình, cò phải kiếm lấy ăn, con có mẹ, con chơi rồi lại ngủ. Con cò ăn đêm, con cò xa tổ, cò gặp cành mềm, cò sợ sáo măng. Ngủ yên, cò ơi chớ sợ, cành có mềm, mẹ đã sẵn tay nâng. Trong lời ru của mẹ thấm hơi xuân, con chưa biết con cò con vạc, con chưa biết những cành mềm mẹ hát, sữa mẹ nhiều con ngủ chẳng phân vân. Ngủ yên, ngủ yên, ngủ yên, cho cò trắng đến làm quen, cò đứng ở quanh nôi rồi cò vào trong tổ. Con ngủ yên thì cò cũng ngủ, cánh của cò hai đứa đắp chung đôi. Mai khôn lớn con theo cò đi học, cánh trắng cò bay theo gót đôi chân. Lớn lên, lớn lên, lớn lên, con làm gì? Con làm thi sĩ. Cánh cò trắng lại bay hoài không nghỉ, trước hiên nhà và trong hơi mát câu văn. Dù ở gần con, dù ở xa con, lên rừng xuống bể, cò sẽ tìm con, cò mãi yêu con. Con dù lớn vẫn là con của mẹ, đi hết đời lòng mẹ vẫn theo con. À ơi, một con cò thôi, con cò mẹ hát, cũng là cuộc đời vỗ cánh qua nôi. Ngủ đi, ngủ đi, cho cánh cò cánh vạc, cho cả sắc trời đến hát quanh nôi.